Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Tiếp tục diễn biến của tập trước, sau khi ao trình nữ nhân Tam Kỳ Bảo, Tần Mục xách hộ sứ về thôn, hắn lôi ngay thanh niên nhọn nổi Đô Thiên Ma Vương ra làm bao cát để xả giận. Mặc kệ Ma Vương gào khóc thảm thiết vì vô tội, Tần Mục vẫn cho hắn ăn combo, đấm đá kèm sấm sét cho tỉnh người. Đang vui tay thì bên ngoài có tiếng loa phát thanh của đám sát thủ truy sát Thiên Ma giáo chủ. Không nói nhiều, Tần Mục mượn tạm chiếc gương trang điểm của Tư bà ra trách va. Chỉ một tia sáng quét qua, cả đám thần thông đang truy sát lập tức hồn bay phách tán ngay trên không trung, thi thể rụng như rung xuống đất. Đặt gương lại chỗ cũ, Tần Mục chán nản thầm nghĩ, hết chưa thì không biết, có để người ta ăn Tết yên ổn không vậy? Trong 2 ngày dưỡng thương, Tàn Lão thôn đón tiếp khoảng 50 lượt khách không mời mà đến. Kết quả, đám này đều hẹo dưới tay những món đồ tưởng như phế thải, từ cái bồ cao, mảnh vải lò rèn, kiếm hoàn, đá mài dao cho đến cái chậu rửa mặt của Long Kỳ Lân. Thế nhưng đám người Long Kiều Nam thì vẫn bắt vô âm tín. Thực chất, nữ nhân này đã lén lút thả một con rắn hồng vào do thám. Nào ngờ, vừa bò tới vườn thuốc, con rắn tội nghiệp bị ngay một con nhện phi thuốc trong vườn được hút cạn tiết canh. Chứng kiến cảnh đó, Long Kiều Nam hoảng sợ, quay đầu bỏ chạy và thầm nghĩ, cái thôn này đến cao thủ thiên nhân vào cũng chỉ có nước đăng xuất. Về phía Tần Mục, đối diện với tình hình hiện tại, hắn không thể ngồi chờ thêm. Bởi thế, liền giải khai cấm chế cho Ma Vương Đô Thiên, đồng thời đưa ra giao kèo. Nếu như ngươi tận tâm tận lực giúp ta tìm họ, ta sẽ giải phóng cho ngươi, điều kiện này được không? Ma Vương Đô Thiên sáng mắt nói thật chứ? Tần Mục dứt khoát đáp, thật. Vậy là rất nhanh, cả nhóm cùng Long Kỳ Lân men theo dòng Dũng Giang đi sâu vào đại cư. Nghỉ đêm tại di tích Tư Quái Cung, nhóm Tần Mục chạm mặt đám đạo nhân lạ mặt, trong đó có Long Kiều Nam cải trang. Đêm xuống, mọi người nín thở chứng kiến những khung xương cự thú khổng lồ cao cả ngàn trượng sống dậy, đắp da đắp thịt, hóa thành thân thú lao ra ngoài huyết chiến với ma thú trong bóng tối. Tần Mục thản nhiên nằm xuống ngủ, nhưng những người lần đầu đặt chân đến đây thì không thể ngủ ngon. Thế vậy, hắn bình thản nói, Đô Thiên Ma Vương, đừng nhìn, ta còn gặp những việc ly kỳ hơn nữa cơ. Sáng hôm sau, khung xương trở lại nguyên trạng, Tần Mục tiếp tục lên đường và đến tận cùng Dũng Giang, tiến vào một thôn trang hoang tàn đổ nát, không có lấy một con yêu thú. Khi màn đêm buông xuống, không khí đột ngột giá rét, một ông lão không rõ ngũ quan treo một chiếc thuyền đơn độc lướt tới, trên mũi treo chiếc đèn bão, tay không ngừng gấp người giấy, thuyền giấy. Một tên đạo nhân bất hạnh lỡ nhìn thẳng vào mắt lão, thân sắc cứng đờ, hồn phách lập tức bị đoạt đi, phiêu dạt lên chiếc thuyền giấy. Mà Vương Đô Thiên nhận ra đây là âm sai Udo thì sợ xanh mặt. Để cứu vãn tình hình, Tần Mục liêm flex kỹ năng ngôn ngữ, hắn hóa hình đầu người mình rắn và dùng tiếng Udo chào hỏi, rồi cung kính đưa bức họa của trưởng thôn ra dò hỏi tung tích. Lão âm sai gật đầu, họ có tới chỗ ta hỏi đường. Sau đó, lão chỉ thẳng vào màn đêm đen kịt, vô ưu hương, nhưng họ không tìm được nơi đó, chỉ bị nhốt lại. Có âm sai chuẩn bị bắt hồn của họ. Dứt lời, từ lòng sông vô số thi thể ướt sũng ngoi lên, lầm lũi bước lên thuyền giấy. Lão âm sai rời đi, biến mất vào cõi âm minh. Lúc này, bức màn tĩnh lặng mới bị phá vỡ khi bị đạo nhân lớn tuổi nhất lên tiếng, run rẩy xưng danh tính là Xích Vân đạo nhân thuộc tinh đấu Thi La Môn, đi cùng đồ đệ Thiệu Nguyên. Lão xót xa kể lại việc sư phụ La Tinh Hà của mình đã vong mạng dưới tay quốc sư Duyên Khang do sự sắp đặt của Thiên Ma giáo. Đáp lại màn oán thán ấy, Tần Mục chỉ nhạt nhẽo gật đầu, thì ra là vậy. Chỉ một câu nói, bầu không khí lập tức đông đặc sát khí. Hai gã đạo nhân lẳng lặng tháo hộp kiếm xuống lau chùi. Long Kiều Nam khẽ mỉm cười, tay miết nhẹ lên chiếc khuyên tai mị hoặc. Ở phía đối diện, Tần Mục cũng thong thả luồn tay vào túi thao thiết, nụ cười trên môi không mảy may suy chuyển. Giữa lúc dương cung bạt kiếm, một trận bão tuyết bất thần cuồn cuộn trút xuống. Mà Vương Đô Thiên tinh nhạy đánh hơi được mối nguy hiểm, bèn lên tung chân đá Long Kỳ Lân. Ngặt nỗi, con thú lười biếng kia chỉ hé mắt ngó nghiêng rồi lại chìm vào mộng mị. Đô Thiên tức anh ách, sủa thầm, cái đồ ăn hại, nuôi người để làm gì cơ chứ? Đột nhiên, một tiếng Phật hiệu vang lên từ trong bóng tối. Các vị thí chủ, làm phiền rồi. Nương theo thanh âm đó, từ trong màn tuyết, một vị đại hòa thượng béo ịch, lững thững bước ra. Theo sát lão là ma viên khổng lồ cao tới trượng 6, yêu khí bốc lên ngùn ngụt, tay lăm cây thiền trượng khích khí la. Vừa thấy bóng Tần Mục, gã vượn đã mừng rỡ ré lên, nhóc con, rồi bắt đầu khoa chân múa tay lắp bắp. Chọc, tiểu, đại, chọc, dậy, chọc, tiểu, tiểu. Tần Mục vốn linh tuệ, chớp mắt liền hiểu ngay rằng ma viên đang kể chuyện được hòa thượng đại lôi âm tự truyền thụ bản lĩnh, nay lại bị tên hòa thượng béo của tiểu lôi âm tự này ép lôi về. Phía bên kia, đám Long Kiều Nam đã sợ đến mất mật khi nhận ra gã béo kia chính là Tiểu Như Lai, đại yêu vương khét tiếng. Lão quăng ánh mắt lạnh lẽo đầy sát cơ về phía Tần Mục. Thì ra là tiểu thí chủ, ngươi phá hỏng công đức của ta, hẳn vẫn chưa quên chứ? Tần Mục thản nhiên đối diện đáp, nhớ rõ. Ngay tức khắc, ma viên dậm chân vung trượng chắn ngang trước mặt thiếu niên. Chọc, đệ. Thấy vậy, Tiểu Như Lai khẽ lắc đầu, nén giận bảo rằng mình vẫn còn cừu nhân phải giải quyết nên sẽ chưa ra tay.
Đúng lúc ấy, Lăng Cảnh đạo nhân đầu đội nón tre, đạp tuyết bước ra. Lão thông thả đòi Tần Mục 2 đồng tiền phong đô. Nghe thiếu niên đáp gọn lỏn là tiêu sạch rồi, lão bật cười sảng khoái. Sau này có tiền trả cũng không muộn. Nói rồi, lão quay sang Tiểu Như Lai, cất giọng ngạo nghễ. Đêm tuyết rơi thế này, quả là thời tiết tuyệt vời để sát nhân. Tiểu Như Lai, chúng ta đi ra xa một chút, đánh một trận đi. Lời vừa dứt, hai đại cao thủ liền mượn bão tuyết phi thân vào hư không tử chiến. Dù đã cách xa vạn trượng, uy lực thần thông va chạm vẫn chấn động nhất trời, nghiền nát bão tuyết thành những hàm mưa bụi lất phất. Trời vừa hửng sáng, tiếng gà gáy lanh lảnh xé toạc màn đêm, xua đuổi hắc ám lùi sâu về hướng tây. Ngay khoảnh khắc ấy, sắc cơ dồn nén suốt cả đêm trường cũng liền bùng nổ. Tần Mục cùng đồng bọn đồng loạt xuất thủ. Đến đây thì cũng hết tập 79 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.